Thường Kêu và xã Hiệu là phu nhân, vợ là tổng quản quản thân, thủ trưởng bảo mẫu, tình nhân nhẹ hiền, vợ là ngân khố có tiền, gửi vào nhân gọn hơi phiền rút ra, vợ là mua các loài hoa, tỏa hương hương ngát đậm đà lất ngây, vợ là quả ớt chín cây, đỏ tươi ngoài vỏ nhưng cay trong lòng, vợ là một đóa hoa hồng, vợ là sư tử thả đông trong nhà. Khi vui nàng đẹp như hoa, đến khi lúc giận cả nhà thất kinh, khi chiến tranh lúc hòa bình, vợ là thám tử luôn rình dọc ta, vợ là một vị quan tòa theo đường xử án toàn là án treo, vợ là rượu ngọt tình yêu, không uống thì khát, uống nhiều thì say, vợ là thùng thuốc chứa đầy cơn ghen ập đến nổ bay trần nhà, vợ là nắng gắt mưa xa, vợ là dông tố phong ba bão bùng. Nhiều người nhờ vợ lên ông, nhiều anh vì vợ mất công cơ đồ, vợ là những áo vần thơ, vợ là những giấc mơ vơi đầy, vợ là một chất men say, là nước hoang hoại làm ngây ngất lòng, vợ là một áo mây hồng, vợ là hoa hậu để chồng mê say, vợ là khối óc vàng tay, vợ là bác sĩ tháng ngày chăm ta, vợ là nụ, vợ là hoa, vợ là trời biếc, vợ là mùa xuân, vợ là kết, vợ là tín dụng nhân dân, vợ là kế toán giải ngân trong nhà, vợ là âm nhạc thi ca, vợ là cô giáo, vợ là luật sư. Cả gan đấu khẩu vợ ư, cá không ăn muối coi như đời mờ, vợ là điểm hẹn đến giờ, không vợ không biết cậy nhờ tay ai, vợ là phúc thọ lộc tài, chồng ngoan chăm chỉ nộp bài vợ khen, vợ là tổng quản thanh thiên, vợ là khóa sắt xích xiềng cổ chân, vợ là dòng suối mùa xuân ngào ngọt ngào xanh mát trong ngần yêu thương, vợ là kép sắt thủ tường muốn mở phải nhả lời thương ngọc ngà, vợ là một đôi thùng loa mỗi khi chập mạch cả nhà nổi dông, âm thanh tựa sư tử ngầm cha con lấm lét mà không dám cười, vợ còn xét trước cả trời, vợ là xếp nợ cả đời của ta, vợ là hương lúa đập biển rộng bao la, vợ là hương lúa đập đà tình quê, vợ là gió mát trưa hè, vợ là hơi ấm buổi về đêm đông, vợ là chỗ dựa của chồng, nhiều anh dám bảo vợ không là gì, quan mang hãy tỉnh rượu đi, vợ quan trọng lắm chẳng gì tới đâu, việc nhà vợ có công đầu, nấu cơm đi chợ nhặt rau pha trà, vợ là máy giặt trong nhà, vợ là vi tính, vợ là tivi, nhiều đêm vợ hát trời nghe, lời ru xưa lại vọng về quanh ta, vợ là bà chủ trong nhà, ai mà cãi lại lệnh bà biết ngay, cấm vận chắc chắn dài ngày, chiến tranh lại phải ngủ say thôi mà. Vợ là làn điệu dân ca, vợ là bà chủ, vợ là ô xin, vợ là cái máy đếm tiền, vợ là nền bóng dựng lên sơ đồ, vợ là thủ quỹ thủ kho, vợ là hạnh phúc ấm no cả nhà, vợ là vũ trụ bao la nhiều điều bí ẩn mà ta chưa tường, có lúc giận có khi thương, sớm mưa chiều nắng chẳng lường trước đâu, vợ là một phút sâu sâu, vợ như là cả bầu trời trong xanh, vợ là khúc nhạc ân tình, vợ là cây trúc bên đình làm duyên, vợ là cô tấm thảo tiền, vợ là cô cám thắng tiền ăn chơi, vợ là mẹ vẹt lắm lời thích khen so sánh chồng người chồng ta, vợ là bến đỗ thân ga, vợ là mái ấm cho ta đi về, vợ là khúc hát không quê nốt thương nốt nhớ tràn về đầy vơi, vợ là đồ cổ lâu đời ai mua chẳng bán tiếng thời nâng niu, vắng vợ có một buổi chiều cha con lúng quýnh như chiều ít giây, ước gì có vợ về ngay nâng niu tổ ấm đong đầy ngày vui, nhắc nhau khắc dạ ghi lời kính vợ đắc thọ cho đời bình yên. Các bác thấy bài thơ có dài không ạ? Hay ạ. Và các anh cũng nên nhớ là muốn đi đâu thì đi, nhưng mà phải
phải về nộp bài cho vợ đầy đủ. À đúng rồi. Vâng ạ. Đây có nhất trí với điều đó không ạ? Đúng rồi, nhất trí ạ. Vâng ạ. Thế thì chúng ta cho một tràng vỗ tay.